Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Năm 2018, tôi đã vào được trường đại học mà mình hằng mơ ước. Khoảnh khắc bước vào khuôn viên trường, tôi tưởng đó là khởi đầu của một cuộc sống mới. Không ngờ lại là khởi đầu cơn ác mộng của tôi. Do sai số liệu thống kê của văn phòng tuyển sinh của trường, dẫn đến phòng ngủ của nữ sinh không đủ. Nhà trường quyết định chọn ngẫu nhiên một vài người. Đầu tiên đến một tòa nhà phòng ngủ cũ bỏ hoang từ lâu, ở lại một thời gian. Và tôi nằm trong danh sách sinh viên được rút ra, chuyển đến đây sống. Tổng cộng có 8 người sống trong tòa nhà cũ. Tôi và 3 người trong số họ được chia vào phòng 102. Những người khác ở 101. Khi vừa vào phòng ngủ, tôi phát hiện phòng ngủ đã được dọn dẹp vệ sinh xong rồi. Tôi là người thứ hai đến phòng ngủ. Việc vệ sinh này hẳn là do người đến trước dọn dẹp. Nhưng tôi chỉ thấy hành lý của cô ấy. Không nhìn thấy bóng người nào khác. Giường tầng trên dưới, bàn học. Bên ngoài ban công có 2 phòng vệ sinh riêng biệt. Hơn nữa mạch điện của tòa nhà này bị hỏng. Nhà trường chuẩn bị cho chúng tôi mỗi người được một cái đèn bàn. Nói chung thì, ngoại trừ bức tường và mặt sàn còn sót lại dấu vết cũ không lau đi được, thì hoàn cảnh vẫn khá tốt. Này, có nghe nói gì chưa? Biết vì sao tòa nhà này bị bỏ hoang không? Bởi vì trước đây đã có người chết ở đây. Thật hay giả vậy? Đừng nói nữa. Tôi sợ lắm. Hai bạn học ngoài cửa đang thảo luận gì đó. Vai kề vai đi vào phòng ngủ. Hai người này là bạn cùng phòng của tôi. Lần đầu gặp mặt, chúng tôi giới thiệu bản thân với nhau. Cô gái đeo kính, dáng người nhỏ nhắn. Biểu cảm ngốc nghếch tên là Tăng Xuân Yến. Bởi vì tuổi nhỏ nhất, cho nên chúng tôi đều gọi cô ấy là Tiểu Tăng. Và người bên cạnh Tiểu Tăng là người lớn tuổi nhất. Ngoại hình cũng tương đối trưởng thành. Chúng tôi gọi chị ta là chị Mã. Hai người vừa rồi nói gì vậy? Người chết. Sau khi giới thiệu với nhau xong, tôi hỏi về những gì họ vừa nói. Đúng vậy, tôi đã thấy nó trên diễn đàn của trường. Nghe nói tòa nhà này đã từng có mấy đàn chị, bởi vì quy định không hợp lý của trường, bị ép chết. Sau này, chị Ma nói đến đây thì bỗng dừng lại. Sau đó vẻ mặt âm trầm tiếp tục nói. Sau đó họ bị oán niệm quá nặng. Linh hồn sau khi chết vẫn còn ở đây. Đối với những đàn em mới đến, phát ra một số quy tắc kỳ lạ. Nếu không tuân thủ, sẽ chết giống như họ. Tiểu Tăng hoảng sợ hét lên một tiếng. Tôi sợ đến nỗi tim nhảy lên. Chị Mã, Tiểu Tăng nhút nhát. Chị đừng làm cô ấy sợ. Tiểu Tăng, cô cũng đừng nghe lời chị ta nói nhảm. Lý do tòa nhà này bị bỏ hoang là bởi vì nó quá xa khuôn viên chính. Trường đã xây dựng một tòa nhà phòng ngủ mới trong khuôn viên chính, cho nên nơi này mới bị bỏ rơi. Trời sắp tối rồi, đóng gói đồ đạc trước đi. Nghe tôi nói xong, chị Mã chỉ cười cười. Đùa chút thôi mà, các cô đừng để trong lòng. Sau khi thu dọn đồ đạc xong, trời đã tối hoàn toàn rồi. Chúng tôi bật đèn lên. Và lúc đó tôi mới nhớ ra, phòng ngủ của chúng tôi còn thiếu một người, chưa đến đủ. Ủa, người đó đâu? Cô ấy là người tới đầu tiên mà, nhưng đến bây giờ tôi vẫn chưa nhìn thấy cô ấy. Tôi chỉ vào chiếc giường tầng dưới, trống rỗng hỏi. Tiểu Tăng và chị Mã đều lắc đầu. Nhìn cái giường chỉ có hành lý còn chưa dọn. Tôi cảm thấy một chút bất an trong lòng. Theo cái tên dán trên giường, tên của cô ấy là Tiểu An, là người quản lý được trường được phân bổ ngẫu nhiên trong phòng ngủ của chúng tôi, là người quản lý. Cô ấy là người đầu tiên đến dọn dẹp phòng ngủ của chúng tôi. Nhưng sau đó, cô ấy đã đi đâu? Đến giờ này vẫn chưa về.
Nhớ lại câu chuyện mà chị Mã vừa kể, tôi đột nhiên cảm thấy ớn lạnh sau lưng. Các cô nói thử xem, cô ấy không phải là bị mấy đàn chị kia mang đi rồi chứ? Chị Mã đột nhiên nói ra câu này. Tiểu Tăng sợ đến suýt khóc. Nhưng vừa nhắc đến Tào Tháo, một tiếng gõ cửa truyền đến. Quản lý phòng Tiểu An đã trở về. Mở cửa ra chỉ thấy Tiểu An toàn thân đổ mồ hôi, hơi thở gấp gáp. Chúng tôi hỏi có chuyện gì đã xảy ra. Chúng ta bị kẹt ở đây rồi. Chị Mã sờ sờ trán Tiểu An. Nói gì đó? Không bị sốt chứ? Tiểu An đẩy tay chị ta ra, tiếp tục nói. Có đi ra ngoài chưa? Chúng tôi lắc đầu. Sau khi tiến vào, chúng tôi vẫn luôn sắp xếp thu dọn mọi thứ, chưa bao giờ nghĩ đến việc ra ngoài. Tôi là người đầu tiên đến đây, dọn dẹp xong. Tôi phát hiện mình đã quên mua một số đồ dùng hàng ngày, muốn ra ngoài mua. Tòa nhà ký túc xá này cách khuôn viên chính khoảng 1 km. Theo lý thuyết tôi đi bộ khoảng 10 phút là có thể đến cửa hàng ở khuôn viên chính. Nhưng tôi đã đi được 2 tiếng, vẫn không thể rời khỏi đây. Ngay đến đây, Tiểu Tăng đứng bên cạnh tôi. Cơ thể đã bắt đầu run rẩy trong vô thức. Ánh đèn bàn mờ ảo, càng tạo nên một bầu không khí kỳ lạ. Tôi vội vàng ôm vai cô ấy an ủi, Tiểu Tăng. Cô đừng nghe lời họ nói. Chúng ta phải tin vào khoa học. Sau đó nhìn về phía Tiểu An. Tiểu An, cậu không đi nhầm đường chứ? Trên thế giới này nào có chuyện tà môn như vậy? Tiểu An không giải thích nhiều, chỉ là chậm rãi nói, nếu các cô không tin thì có thể tự mình đi ra ngoài thử xem. Tôi quay đầu nhìn chị Mã, phát hiện sắc mặt của chị ta cũng có chút không ổn. Chị làm sao vậy? Nói một lời đi chứ. Chị Mã không trả lời, bối rối lấy điện thoại ra khỏi túi. Rồi chị ta mở một bức ảnh. Là một ảnh chụp màn hình. Ảnh chụp màn hình là nội dung của một bài đăng trên diễn đàn của trường. Thực ra câu chuyện tôi vừa kể cho các bạn nghe không phải tôi bịa ra. Trong ảnh chụp màn hình, nội dung của bài đăng chính xác là những gì chị Mã vừa kể. Ở đây từng có mấy đàn chị bị ép chớt vì quy tắc và quy định không hợp lý của trường. Sau đó họ hóa thân thành ma, đưa ra một số quy tắc kỳ lạ trong tòa nhà ký túc xá này. Học sinh sống ở đây sẽ chớt nếu không tuân thủ. Ngoài ra, trên bài đăng còn có nội dung chị Mã không nói đến. Nghe nói năm đó mấy đàn chị đó bị ép chớt. Nhà trường mất rất nhiều công sức mới ép chuyện này xuống được. Ban đầu, tòa nhà ký túc xá này vẫn có sinh viên mới. Nhưng khi các học sinh chớt ngày càng nhiều, trường học mới bỏ hoang tòa nhà này. Và dưới bài viết bên này, một bình luận được like nhiều nhất là: Xin chào mọi người, tôi là Diệp Văn Kiệt. Tôi có thể xác nhận những gì thiết trụ nói là thật. Bởi vì tôi từng là sinh viên sống trong tòa nhà phòng ngủ cũ và là người duy nhất sống sót trong tay những đàn chị đó. Nếu bạn sống trong tòa nhà phòng ngủ cũ đó thì nhất định phải tuân thủ các quy tắc dưới đây. Quy tắc 1. Đừng bao giờ để bản thân ở một mình trong bóng tối. Quy tắc 2. Khi trong phòng ngủ có nhiều người, có một người trong số đó không còn là người nữa, người đó sẽ khiến các bạn gặp rắc rối. Tìm ra người đó càng sớm càng tốt. Quy tắc 3. Sau 9 giờ tối, đàn chị năm cuối sẽ đến kiểm tra phòng ngủ của bạn 3 tiếng một lần. Đừng mở cửa, cũng đừng phát ra âm thanh nào, đừng trả lời ai cả. Đó là cách họ dụ dỗ các bạn. Sau một thời gian, họ nghĩ rằng bạn đã ngủ rồi thì sẽ tự rời đi. Quy tắc 4. Nếu đàn chị đã tiến vào phòng ngủ thì hãy nói những gì họ thích nghe, có thể tăng thêm một phần cơ hội sống sót. Quy tắc 5. Sau 12 giờ đêm, đừng rời khỏi giường. Cho dù có chuyện gì xảy ra cũng không được. Quy tắc 6.
Ngoài thời gian kiểm tra theo quy định, các đàn chị còn kiểm tra đột ngột. Hãy chắc chắn đóng tất cả các cửa ra vào và cửa sổ vào ban đêm. Ảnh chụp màn hình đến đây là kết thúc rồi. Nhưng nhìn vào cuối ảnh chụp màn hình, dường như có quy tắc thứ 7. Tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra, mở diễn đàn trường học để tìm kiếm. Nhưng lúc này tôi mới phát hiện điện thoại đã sớm không có sóng. Chị Mã, không có ảnh chụp màn hình còn lại sao? Chị Mã hoảng hốt lắc đầu. Có vẻ như cũng bị quy tắc kỳ lạ này làm cho sợ hãi. Là giả, những thứ này đều là giả. Đây chắc chắn là hai người này. Dựa vào một câu chuyện của tòa nhà phòng ngủ cũ này. Không thể tin được. Tôi tự an ủi mình như vậy. Nhưng đột nhiên, máy phát thanh trên cửa phát ra âm thanh sẹt sẹt. Âm thanh gì vậy? Là máy phát thanh. Làm sao có thể? Không phải mạch điện ở chỗ này bị hỏng rồi sao? Sao lại phát ra tiếng được? Đến rồi, họ lại muốn đến rồi. Rất lâu sau, âm thanh ngừng lại. Ngay lập tức, trên đài phát thanh truyền đến giọng nói của một bạn học nữ. Chào mừng các bạn học mới vào phòng ngủ của trường. Vì để cung cấp cho sinh viên một môi trường và bầu không khí nghỉ ngơi tốt hơn, xin các bạn học hãy tuân thủ các quy tắc dưới đây. 1. Phòng ngủ tắt đèn lúc 9 giờ tối. Sau khi tắt đèn, đừng để đàn chị kiểm tra phòng, phát hiện có ánh sáng trong phòng ngủ của bạn. 2. Giờ kiểm tra phòng ngủ là 9 giờ tối. Khi kiểm tra giường, lần đầu tiên xin vui lòng mở cửa ngay. 3. Đừng cố nói những lời tốt đẹp để làm đàn chị hài lòng. Chúng tôi đối xử bình đẳng với tất cả bạn học. 4. Khi kiểm tra, trên giường không thể có người. Chúng ta phải biết tôn trọng lẫn nhau. 5. Để giữ cho không khí trong phòng ngủ được lưu thông, buổi tối xin vui lòng mở cửa ra vào và cửa sổ ban công. 6. Mỗi lần phạm quy tắc, phòng ngủ sẽ bị trừ 1 điểm. Khấu trừ hết 10 điểm, tất cả mọi người trong phòng sẽ bị trục xuất. Sau khi nghe nội dung phát sóng, chúng tôi nhìn nhau. Cả phòng ngủ rơi vào một sự tĩnh lặng. Kiểm tra giường lúc 9 giờ tối. Thực ra chỉ riêng điều này tôi cảm thấy rất kỳ lạ. Cho dù trường này quản lý tương đối nghiêm ngặt, nhưng đâu có ai kiểm tra giường lúc 9 giờ tối. Tôi đóng cửa ra vào và cửa sổ ban công lại. Sau đó là người đầu tiên phá vỡ thế bế tắc. Quy tắc này hoàn toàn trái ngược với quy tắc bình luận trên bài đăng đó. Chúng ta nên tuân thủ cái nào đây? Không chờ họ trả lời, đột nhiên phòng 101 bên cạnh truyền đến một tiếng hét. Tôi đang định mở cửa ra phòng bên cạnh hỏi tình hình thế nào, nhưng bị chị Mã giữ lại. 9 giờ rồi. Tôi mở điện thoại lên. Phải, 9 giờ rồi. Tôi quay đầu lại nhìn. 4 chiếc đèn bàn sáng trong phòng ngủ. Sau đó lại nhìn về phía Tiểu An không nói một lời. Tắt đèn đi. Tiểu An đột nhiên mở miệng. Trong ánh mắt lộ ra một chút mệt mỏi. Tắt đèn đi. Cô nghiêm túc chứ? Trên quy tắc viết không thể để mình trong bóng tối. Cô muốn hại chết chúng tôi à? Chị Mã lập tức đặt câu hỏi về lời nói của Tiểu An. Tiểu An lập tức phản bác lại. Cô xem quy tắc nào vậy? Trên đài phát thanh không phải đã nói rõ ràng, sau khi tắt đèn không thể phát ra ánh sáng sao? Chị Mã chỉ vào ảnh chụp màn hình điện thoại và nói. Người này là người duy nhất thoát khỏi đây. Không nên tin sao? Hai người họ đều có lý của riêng mình. Lúc đó tôi không biết phải giúp ai. Bởi vì đối với hai quy tắc này, tôi cũng không biết phải tuân theo cái nào. Tiếng la hét ở phòng bên cạnh kêu mãi không ngừng. Cho đến khi âm thanh dừng lại, tôi biết đến lượt chúng tôi rồi. Chị Mã và Tiểu An vẫn đang tranh cãi. Vào giây phút cuối cùng, tôi nghĩ ra một cách thỏa hiệp. Không thể tuân thủ đầy đủ các quy tắc trên đài phát thanh. Phòng bên cạnh đã có chuyện xảy ra rồi, không bằng chúng ta mang đèn bàn lên giường. Như vậy chúng ta sẽ không bị đàn chị phát hiện, cũng không để mình ở trong bóng tối. Bởi vì sắp đến mùa đông rồi,
Chúng tôi đều mang theo chăn dày. Vì vậy, chỉ cần trùm đầu và đắp chăn lại, sẽ không có ánh sáng lộ ra. Nghe những gì tôi nói, Tiểu An đã thỏa hiệp. Xem ra cô ấy cũng không cương quyết với quy định lắm. Chỉ là muốn tùy tiện chọn một cái quy tắc để tuân thủ thôi. Trước khi đi ngủ tôi đặc biệt dặn dò. Bất kể bên ngoài phát ra tiếng động gì, đừng ra khỏi giường. Theo kế hoạch của tôi, 4 người chúng tôi lập tức cầm đèn bàn lên giường và đắp chăn. Tiểu Tăng vì sợ hãi, vì vậy đã mang theo chăn và ngủ cùng giường với tôi. Trước khi đàn chị đến, tôi vén chăn lên xem tình hình của 3 người còn lại. Lúc này tôi phát hiện chăn của Tiểu An chưa che kín. Một tia sáng lộ ra. Hơn nữa tia sáng này đang chiếu về phía cửa phòng ngủ. Đúng lúc tôi muốn nhắc nhở cô ấy, tiếng bước chân vang lên ngoài cửa. Cốc cốc cốc. Mở cửa, kiểm tra. Thấy chúng tôi không có ai lên tiếng, lực gõ cửa của họ càng ngày càng mạnh. Mỗi lần gõ, trái tim tôi đều đập theo nhịp gõ. Bởi vì tôi không biết cánh cửa gỗ cookie đó có thể giữ được không? Khoảng 10 phút sau, giọng nói của đàn chị ở ngoài của càng ngày càng bén nhọn. Đột nhiên âm thanh dừng lại. Tôi tưởng họ đã đi rồi. Nhưng giây tiếp theo, tiếng động ngoài cửa trở nên ôn hòa hơn nhiều và quen thuộc. Trần Tiểu An, Mã Kiệt, Tăng Xuân Yến, Tiêu Mai, các bạn có ở trong đó không? Tôi là cố vấn của bạn, giáo viên Trần đây. Mở cửa đi. Cố vấn, giờ này cô ấy còn đến đây làm gì? Có ai gọi cũng không được trả lời. Đó là cách họ dụ dỗ các bạn. Không đúng. Cô ấy không phải cố vấn. Khi đang suy nghĩ, Tiểu Tăng bên cạnh tôi đã muốn động đậy rồi. Tôi nhanh chóng giữ cô ấy lại. Bên tai truyền đến tiếng thút thít Tiểu Tăng. Tôi lập tức đưa tay vào giường của cô ấy, che miệng cô ấy lại. Chị Mã và Tiểu An vẫn có thể xem như ổn định được. Không có gì xảy ra. Thế thôi. Tiếng động bên ngoài cửa kéo dài 20 phút mới ngừng lại. Cuối cùng họ cũng đi rồi. Thời tiết tháng 9. Chúng tôi ở dưới chăn nửa tiếng. Mồ hôi đã làm ướt khăn trải giường rồi. Khoảnh khắc tôi bước ra khỏi giường, đột nhiên mở ra. Và lúc này đài phát thanh lại gửi thông báo. Lần kiểm tra này kết thúc. Phòng ngủ số 101 vì 6 phạm quy định nghiêm trọng, trục xuất toàn bộ thành viên. Phòng ngủ số 102 trừ 2 điểm. Phòng ngủ 101 bị trục xuất. Điều đó không phải có nghĩa là họ đều chốt rồi. Tin tức này khiến tôi không thể chấp nhận trong một đoạn thời gian ngắn. Bởi vì vừa rồi tôi còn chào hỏi với họ. Bây giờ cứ như vậy mà không còn nữa. Tôi cố nén tâm trạng kích động, không kêu lên tiếng. Bây giờ tôi phải lo lắng về một vấn đề khác. Trừ 2 điểm, 1 điểm là vì không mở cửa. Phần còn lại là... Lúc này tôi chợt nhớ ra quy tắc thứ 2 của bình luận đó trên bài đăng. Quy tắc 2, khi có nhiều người trong phòng ngủ, có một người không còn là người nữa. Tôi đã nghĩ về ánh sáng, cho nên không quan tâm quá nhiều. Giờ nghĩ lại, chẳng lẽ giữa chúng ta thật sự có quỷ? Phải rồi. Còn 2 tiếng rưỡi nữa là đến lần kiểm tra giường tiếp theo. Tôi đề nghị mọi người ra khỏi giường, ngồi quanh một ngọn đèn. Lượng điện của ngọn đèn này không đủ để chiếu sáng một đêm. Đối với chuyện nội gián, đối tượng nghi ngờ đầu tiên của tôi là Tiểu An. Chị Mã dường như có cùng suy nghĩ với tôi. Nhìn cô ấy với ánh mắt nghi ngờ. Các người nhìn tôi làm gì? Tiểu An lập tức bị chúng tôi nhìn chằm chằm có chút bối rối. Không phải các người nghĩ tôi là gián điệp chứ?
Còn ai khác ngoài cô? Trước đây cả ba chúng tôi đều ở cùng nhau. Chỉ có cô đến khi trời tối mới trở về phòng. Chị Mã trả lời. Tiểu An, tôi cũng không muốn nghi ngờ cô. Nhưng vừa rồi tôi thấy chăn của cô có ánh sáng bị lộ ra. Đối diện với cửa, một điểm đó. Là do cô mới bị trừ. Tôi đáp lời. Không, các cô có thực sự tin vào quy tắc đó không? Nếu nó là do người cố ý bịa ra thì sao? Ánh sáng bị lộ, được. Cho dù là bởi vì tôi trừ điểm, điều đó có thể chứng minh tôi là gián điệp không? Không thể là do tôi không cẩn thận sao? Và nếu tôi là gián điệp, trực tiếp đi mở cửa, bị trừ điểm rồi lại trừ điểm, không phải dễ hơn nhiều à? Tiểu An nói với giọng hơi vội, khiến tôi nghi ngờ cô ấy càng nhiều hơn. Nhưng những gì cô ấy nói cũng không phải không có lý. Nếu thật sự muốn hại chúng tôi, vậy tại sao con quỷ đó lại không mở cửa? Trần Tiểu An, cô không cần phải ngụy biện nữa. Bây giờ tất cả các bằng chứng chỉ vào cô. Sao không trực tiếp mở cửa? Phải có lý do của nó. Và lý do này, chúng tôi không muốn biết và sẽ không biết. Chị Mã khi nói chuyện ánh mắt rất kiên định. Dường như đã xác định Tiểu An là quỷ nội gián. Chị Mã đi đến trước mặt Tiểu An. Bóng đen khổng lồ bao phủ Tiểu An trong bóng tối. Cô muốn tự mình đi, hay là chúng tôi giúp cô? Lời này vừa ra, Tiểu An dùng ánh mắt cầu cứu nhìn tôi và Tiểu Tăng. Tiểu Tăng đã bị dọa đến vẻ mặt hoảng hốt, nhìn chằm chằm vào đèn bàn. Tôi không dám nhìn cô ấy, chỉ có thể cúi đầu. Các người không tin tôi phải không? Tôi đi đây. Tiểu An mở cửa rời khỏi phòng ngủ. Cho đến khi tôi nghe thấy tiếng đóng cửa, tôi mới chậm rãi ngẩng đầu lên. Thật sự là cô ấy sao? Trong lòng tôi không khỏi nảy ra ý nghĩ như vậy. Tôi không biết, chỉ có thể cầu nguyện trong lòng. Là cô ấy. Sau một thời gian dài im lặng, đột nhiên tôi cảm thấy một luồng gió mát từ phía sau thổi tới. Sao lại có gió? Cửa sổ rõ ràng đã đóng kín rồi mà. Theo lý thì không có gió mới đúng. Không đợi tôi suy nghĩ xong, Tiểu Tăng ngồi bên cạnh tôi đột nhiên nhìn về phía sau tôi, lộ ra vẻ mặt sợ hãi. Tôi quay đầu lại nhìn, chỉ thấy rèm cửa ban công không biết khi nào được mở ra. Vài cô gái mặc đồ thể thao màu đỏ đứng ngoài ban công, trên gương mặt trắng bệch không có biểu cảm gì, cứ như vậy nhìn chúng tôi. Trước đây chính là những đàn chị đã chớp thảm đó. Ngoài thời gian quy định kiểm tra giường, các đàn chị còn đến kiểm tra đột ngột. Hãy chắc chắn đóng tất cả các cửa ra vào và cửa sổ vào ban đêm. Có phải không? Đây là những gì bình luận đó nói về một cuộc đột kích. Đừng nhìn họ. Chị Mã cúi đầu nói nhỏ với tôi. Nhưng giây tiếp theo, tiếng hét của Tiểu Tăng lập tức vang vọng khắp tòa nhà phòng ngủ. Chị Mã và tôi lập tức tiến lên để giữ cô ấy lại. Nhưng đã quá muộn. Những đàn chị bên ngoài nghe thấy tiếng động lập tức nhếch miệng, nở nụ cười kỳ lạ. Nụ cười đó đập thẳng vào tâm hồn tôi. Thân thể mềm nhũn. Ngay cả chị Mã luôn bình tĩnh, thân thể cũng bắt đầu hơi run rẩy. Đừng nhìn họ. Chị Mã nhắc nhở một lần nữa. Nhưng tôi chỉ nhìn một lần thôi. Nó đã trở thành cơn ác mộng mà tôi không thể nào quên được. Những đàn chị đó bắt đầu hào hứng vỗ lên kính cửa sổ. Tôi nhìn về phía chị Mã, muốn biết chị ta sẽ làm gì. Nhưng lúc này chị ta cũng chỉ là cúi đầu nhìn điện thoại di động, không nhìn những đàn chị đó. Lúc này, Tiểu Tăng bị chúng tôi giữ lại. Đã ngất xỉu rồi. Chị Mã, mau nghĩ cách đi. Các đàn chị ở bên ngoài ban công vẫn đang gõ cửa ra vào và cửa sổ. Tôi lo lắng dùng tay lắc chị Mã. Chị ta chỉ chậm rãi nói. Đừng nghe, đừng nhìn. Cửa ra vào và cửa sổ ban công đều mở ra ngoài. Họ gõ như vậy là không thể vào được. Bị chị Mã nói như vậy,
Nội tâm căng thẳng của tôi đã giảm bớt rất nhiều. Cửa ra vào và cửa sổ đều mở ra ngoài. Làm sao họ có thể vào được? Tôi nhắm mắt lại, che tai lại. Tôi nghĩ như vậy sẽ an toàn. Nhưng đột nhiên, tôi mơ hồ cảm giác trước mặt có cái gì đó lướt qua. Tôi từ từ mở mắt. Chỉ thấy một khuôn mặt trắng bệch dán chặt trước mặt tôi. Đây, ngay khi tôi sắp kêu thành tiếng, một bàn tay che miệng tôi lại. Là chị Mã, mắt tôi hướng về phía chị ta. Chị ta ra hiệu cho tôi giữ im lặng. Hiểu được, đàn chị trước mắt lại xuyên qua thân thể tôi. Sau đó nhìn trái nhìn phải. Hình như họ đang tìm cái gì đó. Họ không nhìn thấy chúng tôi. Bất cứ lúc nào, đừng để bản thân ở trong bóng tối một mình. Hóa ra quy tắc đó có nghĩa là như vậy. Không biết trôi qua bao lâu, những đàn chị đó không tìm thấy chúng tôi. Đi qua cửa phòng ngủ rồi rời đi. Và lúc này, Tiểu Tăng ngất xỉu trên mặt đất cũng tỉnh lại. Tiểu Tăng, đừng sợ. Họ đã đi rồi. Tôi vừa an ủi Tiểu Tăng, vừa lấy điện thoại ra xem thời gian, 23 giờ. Đã 2 tiếng trôi qua kể từ lần kiểm tra cuối cùng. 1 tiếng nữa là đến giờ đi ngủ rồi. Lần sau kiểm tra giường, chuyện gì sẽ xảy ra? Trong khi tôi đang nghĩ về việc làm thế nào để vượt qua lần kiểm tra phòng ngủ một cách an toàn, chớp mắt nhìn lại, tôi nhìn thấy góc trên bên phải màn hình điện thoại có một tín hiệu. Tôi sẽ gọi cho... Không đúng. Phải xem quy tắc trước. Các quy tắc còn lại của bình luận. Nghĩ rồi, tôi mở diễn đàn trường học lên. Tìm thấy bài đăng đó. Vừa mở điện thoại, tín hiệu lại trở thành trạng thái không có dịch vụ. Nhưng tín hiệu vừa đủ để tải bình luận đó. Đúng lúc tôi muốn nói với chị Mã tin tốt này. Quy tắc thứ 7 của bình luận đã khiến tôi từ bỏ ý tưởng này. Quy tắc 7. Khi nội gián trong phòng ngủ bị trục xuất, mọi thứ sẽ trở lại bình thường. Mọi thứ sẽ trở lại bình thường. Ý anh ta là sao? Chẳng lẽ nói khi nội gián bị trục xuất, những đàn chị đã chết trong tòa nhà sẽ không xuất hiện nữa, và chúng tôi có thể rời khỏi căn phòng này? Hiện tại có vẻ chỉ có thể là như vậy. Nhưng vừa rồi khi những đàn chị đó đột kích, Tiểu An đã rời đi rồi. Có lẽ Tiểu An không phải là nội quỷ đó. Tiêu Mai, em đang xem gì vậy? Không biết chị Mã nhìn tôi từ lúc nào, đột nhiên hỏi. Tôi tắt màn hình điện thoại đi. Sợ hãi đáp. Không có gì, đang nghĩ một vài chuyện. Nếu Tiểu An không phải là nội quỷ, vậy có nghĩa là con quỷ đó vẫn còn trong những người chúng tôi. Tôi chắc chắn là không phải. Vậy chỉ có thể là Tiểu Tăng hoặc chị Mã. Tôi ngưng mắt nhìn chị Mã. Lúc này chị ta đang đầy mặt nhàn nhã chơi trò chơi nhỏ trong điện thoại di động. Từ biểu hiện, không thể nhìn thấy bất kỳ nỗi sợ hãi nào. Nhìn lại Tiểu Tăng, vẫn còn vì những gì vừa xảy ra mà cơ thể liên tục run rẩy. Một người bình thường gặp phải chuyện này, sao có thể không sợ? Nhớ lại chị Mã lúc nãy hung hăng ép người kia, khiến tôi tự hỏi, tên nội quỷ đó chính là chị Mã. Nhưng chị Mã cao lớn. Với sức mạnh của tôi và Tiểu Tăng, chắc chắn không có cách nào để đối phó với chị ta được. Vậy chúng tôi phải làm gì? Tôi gãi tay gãi má nghĩ cách. Vô thức. Thời gian đã đến gần 0 giờ rồi. Đừng rời khỏi giường sau 12 giờ đêm. Bất luận có chuyện gì xảy ra cũng không được. Chúng tôi lên giường sớm. Tiểu Tăng vì sợ hãi, vẫn chọn ngủ chung giường với tôi. 0 giờ. Bên ngoài đúng giờ truyền đến tiếng gõ cửa của đàn chị. Giống như lần trước, bất kể phát ra tiếng động gì, chúng tôi cũng không mở cửa và giữ bản thân trong một chiếc giường kín.
bật đèn bàn lên. Khoảng nửa tiếng sau khi đàn chị bên ngoài đã rời đi, cuối cùng chúng tôi cũng có thể ra khỏi chăn để thở. Lúc này đài phát thanh lại vang lên. Lần kiểm tra này kết thúc. Phòng ngủ 102, trừ 3 điểm. 3 điểm, 1 điểm là vì không mở cửa. Vậy 2 điểm còn lại là vì sao bị trừ? Ba chúng tôi nhìn nhau. Lúc đó không biết đã có chuyện gì xảy ra. Không mở cửa. Quy tắc trong đài phát thanh chỉ có 2 mục đầu tiên bị trừ điểm. Giường của chị Mã ở ngay bên cạnh tôi. Chị ta leo lên giường tôi, hỏi lý do gì bị trừ điểm. Tôi lắc đầu. Ngay cả khi cả hai quy tắc đều bị xáo phạm, cũng chỉ bị trừ 2 điểm thôi. 1 điểm còn lại tôi cũng không biết. Lúc này, điện của một chiếc đèn bàn đã hết. Không thể rời khỏi giường. Chúng tôi phải bật đèn bàn khác. Ngồi quanh giường. Tôi và Tiểu Tăng ngồi bên nhau. Chị Mã ngồi đối diện giường. Tôi cúi đầu suy nghĩ. Lúc này tôi nhớ đến quy tắc trong phần bình luận. Hình như chưa xem hết. Tôi mở điện thoại ra, điều chỉnh độ sáng đến mức tối nhất, tranh thủ lúc chị Mã đang chơi game, Tiểu Tăng đang khóc. Tôi lén xem phần còn lại của quy tắc. Quy tắc 8, nếu nội gián xáo phạm quy tắc, trong 10 điểm đỏ, cuối cùng sẽ bị trừ thêm 1 điểm. Đúng rồi, quả nhiên nội quỷ không phải là Tiểu An. Đó chỉ có thể là... Tôi nhìn về phía chị Mã ở đối diện. Lại nhớ lại vừa rồi khi Tiểu An bị trục xuất, biểu tình cầu xin tôi giúp đỡ. Tôi thật sự xin lỗi. Tiểu An, nhưng bây giờ nói những điều này cũng không thể cứu vãn được nữa. Mục đích của con ma đó là gì? Tại sao không bắt hết chúng tôi, mà là từ từ tra tấn chúng tôi? Tôi không biết. Tiếp theo, chị Mã sẽ tìm lý do gì để đuổi chúng tôi đi? Nghĩ đến đây, chị Mã đột nhiên ngẩng đầu lên, nhìn tôi với đôi mắt kỳ lạ. Sau đó nói, xin lỗi, khi tôi căng thẳng thì sẽ chơi game. Quên đi, chúng ta vẫn chưa thoát khỏi nguy hiểm. Lời này nói ra ai tin? Có ai ở trong tình huống này vẫn có thể bình tĩnh chơi game được như vậy không? Vậy chị Mã, chị có cách nào tốt không? Tôi không trực tiếp đề cập đến, mà chỉ giống như thuận miệng nhắc đến. Chị Mã suy nghĩ một lát, nói, hiện tại xem ra chúng ta chỉ có thể tuân thủ quy tắc trước. Trong ánh sáng, những đàn chị đó không nhìn thấy chúng ta. Lần kiểm tra tiếp theo là 3 giờ. Chỉ cần vượt qua lần kiểm tra tiếp theo, chờ đến bình minh, có lẽ chúng ta có thể đi. Nhưng có thể ra khỏi phạm 6 của tòa nhà này hay không? Thì đó lại là một câu chuyện khác. Chị Mã nói không sai. Muốn thực sự kết thúc, vẫn phải tìm ra tên nội quỷ đó. Nếu không, cũng sẽ giống như Tiểu An đã nói, đi thế nào cũng không thoát ra khỏi nơi này. Tôi quay đầu nhìn về phía Tiểu Tăng. Lúc này cô ấy đã khóc khô nước mắt. Cơ thể thậm chí không còn sức lực để run rẩy nữa. Thời gian trôi qua từng giây. Tôi luôn suy nghĩ, làm thế nào để đuổi nội gián ra ngoài. Nhưng chúng tôi hiện tại đang ở trên giường. Muốn xuống giường cơ bản là không thể. Bởi vì vừa rồi chị ta cũng nói phải tuân thủ quy tắc. Không biết đã bao lâu trôi qua, tôi liếc nhìn điện thoại. Gần 3 giờ rồi. Lần kiểm tra cuối cùng. Ngay khi chúng tôi vừa định quay lại giường, lúc thức dậy, cánh cửa bỗng kêu vang, được mở ra. Cánh cửa ở phía sau tôi. Tôi hoảng sợ quay đầu lại. Chỉ thấy 4 đàn chị mặc đồ thể thao màu đỏ kia đã vào phòng ngủ rồi. Làm sao có thể như vậy? Chúng tôi rõ ràng đều ở trên giường. Là ai đã mở cửa cho họ? Tôi nhìn sang chị Mã. Vẻ mặt của chị ta cũng sốc như tôi. Là cô ta. Chị Mã dường như nhìn thấy cái gì đó.
Tôi nhìn lại lần nữa. Chỉ thấy phía sau 4 vị chị kia còn có một người. Tiểu An. Nhìn dáng vẻ của Tiểu An đã không còn giống một con người nữa. Tiểu An, cô ấy làm sao? Chị Mã ra hiệu cho tôi. Để ngăn Tiểu Tăng sợ hãi đến mức hét lên, tôi nhanh chóng giấu cô ấy vào trong chăn và bảo cô ấy im lặng. Tôi nhớ ra rồi. Tiểu An là quản lý. Cô ấy có chìa khóa phòng ngủ. Nếu tôi không nhầm, Tiểu An sau khi rời khỏi phòng ngủ còn trốn một lúc, nhưng vẫn không thể tránh khỏi bị các đàn chị kiểm tra phòng bắt được. Cuối cùng, cô ấy cũng biến thành. Tôi không dám nghĩ nữa. Bây giờ chúng tôi nên cân nhắc xem có nên xuống giường hay không. Người trong phòng ngủ này đâu rồi? Một đàn chị ngẩng đầu lên, đột nhiên cất cao giọng hỏi. Hình như dưới ánh đèn, họ thực sự không thể nhìn thấy chúng tôi. Nếu không xuống giường, có lẽ chúng tôi có thể vượt qua chuyện này. Nhưng qua ánh đèn mờ, tôi nhìn thấy Tiểu An giơ tay chỉ vào giường chúng tôi đang ở. Tiếng thì thầm nhẹ nhàng của tôi bị đàn chị phát hiện rồi. Họ phát hiện ra có gì đó không ổn ở đây. Thân thể từ mặt đất bay lên, nhìn về phía chúng tôi. Và đúng lúc này, đèn bàn đặt trên giường đột nhiên tắt. Hết điện rồi. Vừa rồi vì mải mê suy nghĩ làm thế nào để đá nội quỷ ra khỏi phòng ngủ, quên mất thời gian sử dụng của đèn bàn này. Chớp tiệt. Trong bóng tối, tôi nhìn thấy đôi mắt của 4 đàn chị phát ra ánh sáng đỏ. Không đợi tôi bật đèn bàn khác lên, họ hét lên bằng một giọng sắc bén. Trong quá trình kiểm tra, trên giường không được có người, các cô không biết sao? Toàn bộ thành viên phòng 102 không có tôn trọng đàn chị, toàn bộ. Đàn chị thấy có điều không ổn, tôi lập tức ngắt lời. Đột nhiên mọi ánh mắt đều nhìn về phía tôi. Nhưng tôi phải nói gì đây? Đàn chị, thực ra bọn em đang học. Trời ơi, làm sao tôi có thể nói dối như vậy? Thôi, kệ đi. Tiếp tục bịa đi. Học quá chăm chú rồi, cho nên không phát hiện các chị vào. Nói xong cả câu, tôi đã chuẩn bị tốt tâm lý bị trục xuất rồi. Nhưng đàn chị lại chậm rãi bay xuống giường. Đột nhiên không có động tĩnh. Họ cúi đầu, dường như đang nhớ lại điều gì đó. Nó có hiệu quả không? Nhân cơ hội này, tôi vỗ vỗ người chị Mã và Tiểu Tăng, bảo họ ra khỏi giường. Chị Mã nhìn thẳng vào mắt tôi, có vẻ bị sốc bởi những gì tôi vừa làm. Giây tiếp theo, cô ấy giơ ngón tay cái lên cho tôi. Trong ánh mắt dường như lộ ra lòng biết ơn. Chờ chúng tôi liên tục leo xuống giường, những đàn chị kia đều ngẩng đầu lên. Đàn chị ngẩng đầu lên nói, nếu là như vậy, lần này chúng tôi sẽ tha cho các bạn. Nhưng vẫn phải trừ điểm thường xuyên. Sau đó họ rời đi. Tiểu An cũng đi theo bọn họ. Khi cánh cửa đóng sầm lại, tôi đứng yên tại chỗ, vẻ mặt ngây ngốc. Vậy đây, kết thúc rồi. Vẫn chưa đợi tôi hồi phục tinh thần, đột nhiên một cơn gió đêm từ phía sau thổi tới. Tôi nhận ra điều gì đó, lập tức từ trên giường lấy một cái đèn bàn thắp sáng. Quay đầu lại, những đàn chị vừa rời đi. Chân sau lại ở ban công kiểm tra phòng đột ngột rồi. Ánh sáng chiếu vào tôi. Chị Mã, Tiểu Tăng, 3 người chúng tôi. Chỉ cần trong ánh sáng, đàn chị không thể nhìn thấy chúng tôi. Và đột nhiên tôi có một ý tưởng táo bạo. Các đàn chị từ từ đến gần, tìm kiếm thứ gì đó như trước. Nói là đột kích. Thực ra kiểm tra xong giường, họ sẽ không trừ điểm của chúng tôi theo quy tắc. Họ đột nhiên vào phòng ngủ của chúng tôi, tìm kiếm chúng tôi với đôi mắt đói khát.
Điều này cho thấy việc kiểm tra phòng ngủ không phải để kiểm tra phòng ngủ, mà là để tìm thức ăn. Ngay khi họ đến gần chúng tôi, khi chuẩn bị đi qua cơ thể chúng tôi từ từ đưa một bàn tay ra, xoay đèn bàn về phía tôi và Tiểu Tăng, dùng tay che đi ánh sáng chiếu lên trên người chị Mã. Khoảnh khắc đó, tôi chỉ nhìn thấy ánh mắt sợ hãi của chị Mã. Không đợi chị ta phản ứng lại, thì đã bị đàn chị như lang như sói nhà đến đẩy ngã lên sàn, xé thành cặn bã. Tất cả những gì mà tôi có thể làm là che miệng Tiểu Tăng lại, không để cô ấy phát ra âm thanh. Rất lâu sau khi các đàn chị gặm chị Mã thành một bộ xương trắng, vui vẻ rời đi. Ngay khi tôi nghĩ mọi chuyện sắp kết thúc, đài phát thanh lại lần nữa truyền đến giọng nói của những đàn chị đó. Lần kiểm tra này kết thúc. Phòng ngủ số 102 trừ 4 điểm. Trong 5 quy tắc, chúng tôi đã 6 phạm 4 điều. Không đúng là 3 cái. Sau khi nội gián 6 phạm sẽ trừ thêm 1 điểm nữa. Theo như vậy, thêm vào đó trước đó đã trừ 5 điểm. Bây giờ chúng tôi chỉ còn 1 điểm để trừ. Nhưng đó không phải là điều tôi quan tâm nhất lúc này. Nhưng tại sao nó vẫn chưa kết thúc? Chẳng lẽ chị Mã cũng không phải là tên nội quỷ đó sao? Đó không phải là nói tôi lại rớt một người sống nữa. Tôi ngồi sụp xuống ghế. Lúc này, Tiểu Tăng từ đầu đến cuối không nói qua mấy câu đột nhiên. Tiểu Mai, cô mới là tên nội quỷ đó đúng không? Nghe thấy vậy, tôi mở to mắt nhìn về phía Tiểu Tăng. Giờ chỉ còn hai chúng ta. Tôi chưa bao giờ nghi ngờ cô ấy. Không ngờ cô ấy lại nghi ngờ tôi trước. Tôi không phải. Tiểu Tăng nhìn tôi từ từ lùi lại. Ngoại trừ cô thì còn ai nữa? Rất chất Tiểu An. Chị Mã. Lúc đầu tôi nghĩ cô là người đáng tin cậy nhất, do vậy mới chọn ngủ cùng cô. Không ngờ. Tiểu Tăng, tôi vừa rớt chị Mã là vì tôi nghĩ chị ta là gián điệp, ai mà ngờ. Đừng giả vờ nữa, Tiểu Mai, lúc nãy bởi vì cô nói mình học tập mà những đàn chị kia bỏ qua, tôi liền nghĩ cô có vấn đề. Không ngờ giây tiếp theo, cô lại rớt chị Mã. Tiểu Tăng, cô nghe tôi giải thích. Nhưng tôi còn chưa nói xong, Tiểu Tăng lập tức ngắt lời. Lúc đầu nói Tiểu An là nội quỷ, cũng là cô đưa ra chứng cứ. Sau đó người rớt chị Mã là cô. Giờ có phải đến lượt tôi không? Cô muốn dùng cách gì để hại chết tôi? Tiểu Tăng không có đèn trong tay. Cô ấy lùi từng bước về phía cửa, chìm vào bóng tối. Tôi muốn đến gần cô ấy, nhưng lại bị từ chối. Tiểu Tăng, đừng lùi lại nữa. Cô quên chị Mã chết như thế nào rồi sao? Chết như thế nào? Bị cô hại chết. Tôi không thể giải thích nữa, chỉ có thể trơ mắt nhìn Tiểu Tăng mở cửa, chạy ra khỏi phòng ngủ. Rồi 4 đàn chị đó lại xuất hiện, cắn nuốt Tiểu Tăng. Khoảnh khắc Tiểu Tăng chết, tôi đã nghe lời nguyền rủa của cô ấy. Tiểu Mai, tôi nguyền rủa cô chết không tử tế, vĩnh viễn cũng không rời khỏi nơi này. Sau khi Tiểu Tăng chết, tôi bất lực ngồi trên ghế. Bây giờ chỉ còn lại một mình tôi. Không biết trôi qua bao lâu, chiếc đèn duy nhất sáng trong phòng ngủ đã tắt. Tôi cứ tưởng tôi sẽ giống như chị Mã và Tiểu Tăng bị các đàn chị ăn sạch, nhưng lại phát hiện không có chuyện gì xảy ra. Không có gì xảy ra. Điều đó có nghĩa là kết thúc rồi. Tôi ngồi dậy. Tại sao nó kết thúc?
Tiểu Tăng có phải là tên nội quỷ đó không? Nhưng nếu cô ấy thật sự là tên nội quỷ đó, tại sao tự mình đi vào cõi chết thay vì rớt tôi? Vô số thắc mắc đang lên men trong lòng tôi. Tôi loạn rồi. Trời dần sáng tỏ. Một đêm không ngủ. Khoảnh khắc cơ thể thả lỏng, tôi đã chìm vào hôn mê. Tôi đã hôn mê 7 ngày. Lúc tỉnh dậy đã nằm trên giường bệnh. Mẹ tôi đã kể cho tôi nghe về bản tin. Bản tin nói rằng tòa nhà ký túc xá đó đã cũ và xuống cấp trầm trọng, đã ở trên bờ vực sụp đổ. Và vào cái đêm nó sụp đổ, chúng tôi trùng hợp tiến vào. Những người khác đã chết, chỉ có mình tôi sống sót. Họ thật sự đều chết rồi sao? Tôi hỏi mẹ. Đúng vậy. Nhận được câu trả lời khẳng định, tôi bất lực dựa lên đầu giường. Không phải tôi không tin họ đã chết, mà là không tin mọi thứ đêm đó đều là giả. Chuyện xảy ra đêm đó rất rõ ràng. Bây giờ lại nói với tôi, đó chỉ là một giấc mơ mà sau khi tôi ngã lầu do tòa nhà sụp đổ mơ thấy. Làm sao có thể? Làm sao có thể? Tôi điên cuồng cào cấu khăn trải giường bằng móng tay, cho đến khi móng tay rơi ra khỏi tay. Ga giường bị máu nhuộm đỏ. Mẹ tôi nghĩ tôi bị điên, gọi bác sĩ. Sau đó một thời gian dài, tôi ở bệnh viện để điều trị tâm thần. Bởi vì tôi vẫn luôn không thể thoát khỏi phòng ngủ đó. Cứ như thể tôi bị mắc kẹt ở đó. Mỗi đêm đều mơ thấy, thậm chí tái hiện lại mọi thứ đêm đó. 5 năm trôi qua, cuối cùng tôi đã thoát khỏi cái bóng của đêm đó. Mấy năm nay dựa vào tiền bồi thường của nhà trường, gia đình tôi không phải chịu đau khổ vì tôi. Bị cô lập nhiều năm, suy nghĩ của tôi đã lạc lõng với xã hội. Tôi đang bối rối không biết phải đi đâu. Trường đại học mà tôi từng mơ ước gửi cho tôi lời mời nhập học. Lý do rất đơn giản, nói là để lấp đầy chỗ trống 5 năm của tôi. Nhân danh tân sinh, chấp nhận học sinh bằng tuổi tôi. Tôi không muốn quay lại nơi đó nữa, nhưng lại không thể đối mặt với gia đình và người thân, và tôi thực sự không có nơi nào để đi. Và tôi quay lại đó. Nơi đó từng khiến tôi mơ ước. Ngôi trường đầy ác mộng. Trước khi vào trường, ngồi trên xe buýt, tôi đã kiểm tra lịch sử của ngôi trường này. Tháng 9 năm 2018, bởi vì phòng ngủ cũ kỹ, gây ra sự sụp đổ đột ngột trong đêm. Trong phòng ngủ có 7 học sinh, 6 người chết. Một người bị thương hôn mê. Nhìn tới đây, tôi không thể không cau mày. 7 học sinh, không thể nào. Tôi nhớ lúc đó có 8 người sống trong tòa nhà đó, chia làm 2 phòng ngủ. Phòng 101 khi tôi đến ký túc xá. Tôi đã trao hỏi với họ. Họ là 4 người. Nếu đã như vậy, vậy thì... Tôi tiếp tục xem bài báo đó. Trong bài báo chỉ có tôi, tên của Tiểu An và Tiểu Tăng. Chị Mã đâu? Tôi ngẩng đầu lên. Xe buýt đang hướng về cổng trường quen thuộc. Một cảm giác bất an dâng lên trong lòng. Dừng xe! Dừng xe! Tài xế dừng xe! Dừng lại! Tôi đột nhiên hét lên, khiến cho ánh mắt của những học sinh trên xe đều nhìn về phía tôi. Tài xế cũng đã đạp phanh vì tiếng kêu của tôi. Nhưng xe đã vào khuôn viên trường rồi. Kêu cái gì đó? Lẽ ra phải dừng lại ở đây. Tôi theo học sinh ra khỏi xe. Tôi không thấy có gì lạ cả. Nhưng khi tôi mở điện thoại ra thì phát hiện bài báo tôi vừa xem đã biến mất. Lịch sử trình duyệt.
Tìm kiếm, bất kể tôi tìm thế nào cũng không tìm thấy. Không thể nào. Không thể nào, vừa ngẩng đầu lên. Tôi nhìn vào một tòa nhà ở xa xa. Đó là phòng ngủ cũ của trường. Không phải đã bị sập rồi sao? Làm sao, lúc này? Trong lòng có một giọng nói cho tôi biết. Cứ ra khỏi đây là được rồi. Tôi chậm rãi đi về phía cổng trường. Lúc này điện thoại di động bỗng nhận được một tin nhắn. Nội dung tin nhắn khiến tôi phải dừng bước. Ra khỏi cổng trường, mày sẽ chết. Nhìn thấy câu này, cơ thể tôi bắt đầu run rẩy. Một cảm giác khủng bố quen thuộc cuồn cuộn ập tới như sấm sét. Kiểm tra kỹ số mà tin nhắn này gửi đến. Rất quen thuộc. Sau một hồi động não, tôi nhớ ra. Đó là cố vấn mới của tôi. Số điện thoại di động của giáo viên Mã. Chờ đã, giáo viên Mã. Không đợi tôi suy nghĩ, một cuộc điện thoại của giáo viên Mã đã gọi đến. Sau khi kết nối, một giọng nói quen thuộc vang lên bên tai tôi. Lâu rồi không gặp. Tiêu Mai. Mã, chị không phải. Không phải là tôi chốt rồi đúng không? Rất tiếc phải nói với cô, tôi vẫn chưa chốt. Và nếu cô muốn sống sót ra khỏi đây, phải nghe lời tôi. Làm sao có thể? Lúc đó tôi thấy rõ. Chị bị những đàn chị kia gặm sạch, chỉ còn lại một bộ xương thôi mà. Chị. Vì vậy, cô tin rằng những gì xảy ra đêm đó là sự thật. Mà không phải là tòa nhà cũ sụp đổ sao? Vì vậy, cô cũng sẽ tin. Nếu không nghe lời tôi thì cô sẽ chết. Đúng không? Nghe thấy vậy, tôi im lặng hồi lâu. Sau đó chậm rãi nói. Đúng vậy. Chị Mã ở bên kia điện thoại bật cười và nói. Nếu cô muốn sống sót thoát khỏi đây, vui lòng tuân thủ các quy tắc sau. Quy tắc 1. Cô sẽ được đưa vào tòa nhà ký túc xá cũ đó. Cô có thể kể về ký túc xá này với bạn cùng phòng. Nhưng đừng nói với họ những gì cô đã trải qua ở đây. Quy tắc 2. Trong số 8 người sống trong căn phòng này, người sống sót cuối cùng nhất định chỉ có một người. Nhưng không thể là cô. Quy tắc 3. Cô có thể dùng mọi cách để họ nghi ngờ lẫn nhau, nhưng không thể để họ biết cô đã làm tất cả. Quy tắc 4. Đừng cố gắng tìm ra sự thật đằng sau điều này. Nếu bị đàn chị phát hiện, cô sẽ bị mắc kẹt ở đây mãi mãi. Cuối cùng nhắc nhở cô một chút. Mặc dù cô là nội quỷ, nhưng cô không có đặc quyền gì cả. Cho nên có thể sống sót hay không còn phải dựa vào chính mình. Nói xong chị Mã cúp điện thoại. Sau khi nghe những quy tắc này và những gì chị Mã nói, tôi không thể không dựng tóc gáy. Nhớ lại lần đầu tiên nhìn thấy chị Mã giải thích những gì cô ấy nói với chúng tôi. Hóa ra tất cả đều là để gây hoảng loạn cho chúng tôi. Nghĩ đến đây, tôi lấy điện thoại ra mở diễn đàn trường học. Tìm kiếm bài viết về 4 đàn chị hóa quỷ. Bài viết viết cái chết của họ là do quy định không hợp lý của trường. Lúc này tôi mới phát hiện, dưới bài viết đó, không có quy tắc sống sót nào trong phòng ngủ cũ cả. Bình luận về quy tắc sống sót. Đột nhiên tôi hiểu ra mọi thứ. Hóa ra tất cả những điều này đều do chị Mã làm. Trước đây để tìm hiểu về ngôi trường này, tôi thường đến diễn đàn trường học. Lúc đó tôi phát hiện chức năng của diễn đàn này không hoàn hảo. Bình luận bên dưới bài đăng sẽ không hiển thị thời gian bình luận. Số lượng bình luận cũng có vấn đề. Chỉ cần thay đổi ngày của điện thoại, bạn có thể like lại bài viết. Chị Mã chính thức sử dụng lỗ hổng này để đăng tải bộ quy tắc đó. Sau đó bằng cách lặp lại lượt thích, đứng đầu trong hàng tắc bình luận. Như vậy, sau khi chúng tôi xem ảnh chụp màn hình đó mới không sinh nghi. Hay lắm. Thật tuyệt vời, cuối cùng chỉ có một người có thể sống sót. Và người đó là tôi. Sâu chuối lại mọi chuyện. Tôi đã suy nghĩ rất lâu.
Cuối cùng tôi noi gương chị Mã. Đăng tải quy tắc mà tôi không thể quên được vào phần bình luận bên dưới bài viết đó. Sau đó lặp lại lượt thích, đẩy bình luận lên vị trí đầu tiên trong tab bình luận. Mọi thứ đã sẵn sàng. Tôi đang định đi đến phòng ngủ cũ thì đột nhiên nhớ ra một chuyện. Chị Mã lúc đó đăng bài viết này, đưa ảnh chụp màn hình bình luận cho chúng tôi xem. Hơn nữa còn chưa cắt hết. Mục đích của việc này là gì, tôi nghĩ. Lúc này một vị học trưởng đột nhiên đi đến trước mặt tôi, giao cho tôi một gói hàng. Đây là giáo viên Mã bảo tôi đưa cho bạn. Nói xong, vị học trưởng kia liền vội vàng rời đi. Lúc này điện thoại lại nhận được tin nhắn. Mở gói hàng ra, là một bộ đàm kỳ quái. Bên trong có một tờ hướng dẫn sử dụng. Bên trên viết, bộ trận tín hiệu cỡ nhỏ. Nhìn thấy điều này tôi hiểu ngay lập tức. Lúc đó trong phòng ngủ không có tín hiệu, là do con người tạo ra. Và lý do chị Mã làm như vậy là để chúng ta không nghi ngờ nhau quá nhiều. Điều này khiến những người trong phòng ngủ làm tổn thương nhau. Cuối cùng đồng quy vô tận. Những quy tắc phía trước có thể chọn ra những người thông minh nhất trong phòng ngủ. Sau đó tôi sẽ đặt ra những quy tắc phía sau. Điều khiển bộ chặn tín hiệu thông qua điện thoại di động, để tôi tự mình phát hiện. Bằng cách này, chị ta có thể mượn tay tôi, loại bỏ nội quỷ vốn không tồn tại trong phòng ngủ. Hoàn thành quy tắc phải có một người sống sót. Thật là mưu mô. Tôi cứ tưởng đó đều là do tôi tự phát hiện ra. Không ngờ tất cả đều nằm trong tính toán của chị ta. Nghĩ đến đây, tôi không thể không lớn tiếng bật cười. Sau đó tôi hoảng hốt đi đến tòa nhà phòng ngủ cũ kia. Nhìn biển số quen thuộc, tôi đã trở lại để tiếp tục sống sót. Những người khác trong phòng ngủ đều đã đến rồi. Chúng tôi giới thiệu bản thân với nhau. Bởi vì tôi lớn tuổi nhất, trông trưởng thành hơn, cho nên họ đều gọi tôi là chị Tiêu.